Khi mà nói về nhân quyền thì cái câu hỏi trọng tâm là làm thế nào mà nhân phẩm của con người có thể được tôn trọng và được bảo vệ qua các cái tình huống rủi ro khác nhau. Thế thì từ góc nhìn đó thì đối với tôi câu chuyện của câu chuyện Kiều là câu chuyện về một người phụ nữ đã trải qua rất là nhiều những phong ba, những dập vùi và đối diện với rất là nhiều bạo lực ở trong xã hội, bạo lực trực tiếp đối với thân thể cũng như là bạo lực về mặt tinh thần, trải qua rất là nhiều các cái cảnh huống mà bị bóc lột, bị khai thác, bị đánh đập, bị sỉ nhục, bị lạm dụng. Thế thì trong những cảnh huống đấy, đặc biệt là trong chuyện Kiều, chúng ta thấy là không hề xuất hiện một cái sự bảo vệ nào về mặt pháp lý. Nếu mà nói về nhân quyền mà chỉ nói về sự bảo vệ về mặt luật pháp thôi, tức là sự bảo vệ, chúng ta có thể nói là bảo vệ trên giấy tờ ấy, thì nó là chưa đủ. Cái sự bảo vệ đấy trước hết nó đến từ nhận thức cũng như là hành vi ứng xử của mỗi người. Sự bảo vệ đấy nó còn chắc chắn hơn có luật pháp. Thế trong chuyện Kiều, mặc dù là vắng bóng những cái sự bảo vệ về mặt luật pháp, và sự vắng bóng đấy nó đã đẩy Kiều trải qua hết cái hoàn cảnh khốn khổ này đến hoàn cảnh khác mà không hề có được một sự trợ giúp hay là cứu giúp từ cơ quan bảo vệ pháp luật hay là triều đình hay là một cái hệ thống chính quy nào. Thế nhưng mà ở mỗi một tình cảnh đó, khi mà Kiều có những người có thể là người thân, có thể là người không thân, nhưng mà nhận ra được phẩm giá của con người, cô ấy tôn trọng phẩm giá cũng như là tài năng của cô ấy, thì thậm chí trong nhiều hoàn cảnh có thể chuyển từ giận dữ sang công nhận, chuyển từ trừng phạt sang chấp nhận. Ví dụ như là trong trường hợp người cha của Thúc Sinh chẳng hạn, thì bản thân câu chuyện của Thúy Kiều là câu chuyện về nhân phẩm. Một người đã gìn giữ nhân phẩm của mình như thế nào, có bao nhiêu sóng gió, mặc dù có thể bị xâm phạm về mặt cơ thể, về mặt thân thể, bị vùi dập, nhưng trong suốt 15 năm lưu lạc của Thúy Kiều, điều mà cô ấy luôn giữ được đấy là phẩm giá của mình, sự lựa chọn cá nhân của mình. Luôn luôn thì cô ấy có một cái sự lựa chọn trong những tình huống rất là nhiều rủi ro đang diễn ra, thì cái điều tốt nhất mà cô ấy có thể làm cho mình và cho những người xung quanh là gì? Mặc dù cái phân tích đấy không phải lúc nào cũng đúng và không phải lúc nào cũng dẫn đến một cái lựa chọn có lợi cho Thúy Kiều, nhưng cái cơ sở của cái lựa chọn của cô ấy là làm thế nào để có được một cuộc sống hay một cái ngả rẽ tốt hơn cho bản thân cũng như là cho những người xung quanh. Kể cả trong cái lựa chọn mà cô ấy gợi ý với Tử Hải thì cũng là bởi vì cô ấy mong muốn một cách thật thà những cái điều tốt đẹp hơn mà thôi. Thì đối với tôi thì đấy là lý do mà tôi có thể gọi câu chuyện của Thúy Kiều là câu chuyện về nhân phẩm, bởi vì nó là về cốt lõi của con người, thành ra là ở thời nào nó cũng vẫn là câu chuyện có giá trị. Cái câu chuyện về Thúy Kiều, nếu như nói về những sự kiện xã hội của nó thì tôi thấy nó vẫn rất là liên quan. Hàng ngày chúng ta vẫn gặp những con người, tôi dùng chữ con người là bởi vì có cả phụ nữ và nam giới không bị rơi vào cái tình cảnh là bị buôn người chẳng hạn, bị buôn bán đi để làm, có thể là để bị bóc lột sức lao động, có thể là bị bóc lột tình dục, hoặc là bị chèn ép, hay là những người mà chúng ta nhớ là khởi đầu của cái chuỗi bôn ba của Thúy Kiều là một cái án oan. Thế thì khi mà vướng vào lòng vòng lao lý mà không có một cái sự lựa chọn nào khác để đòi lại công lý cho mình thì nó có thể xảy ra không phải chỉ là một cái kết cục oan uổng với người trong cuộc là cha và anh của Thúy Kiều, mà thậm chí bản thân nó là xuất phát điểm của một cái cuộc phiêu lưu đầy sóng gió đối với một người con gái như Thúy Kiều. Thì đối với tôi thì tôi thấy cái câu chuyện đấy nó vẫn tồn tại trong cuộc sống hiện nay. Vấn đề đặt ra là chúng ta có thể giải quyết nó như thế nào? Liệu chúng ta chỉ nên nhìn nó như một câu chuyện có thể được tự cởi bỏ bằng định mệnh như là chuyện Kiều, hay là nó sẽ là một câu chuyện mà có thể được miêu tả bằng một cách trữ tình để làm cho mọi người có thể được thương xót hoặc là đồng cảm và thông cảm với thân phận nhân vật? Hay là nếu như nhìn từ góc độ xã hội thì mình sẽ phải sắp xếp một cái trật tự xã hội như thế nào để bảo vệ những thân phận nhỏ bé yếu đuối như thế? Giây phút mà Kiều thực thi công lý nó là một trong những giây phút mà người ta trông đợi, mặc dù cái công lý đấy nó không chính danh, bởi vì đấy là công lý dưới quyền lực của một tướng giặc, một giặc cỏ, nhưng mà đấy là giây phút mà những nạn nhân họ mong đợi là sẽ có công lý sẽ đến. Thế thì tất cả những cái tâm sự đấy tôi vẫn thấy ở trong đời sống của chúng ta ngày nay, và tôi nghĩ là tất cả những cái điều đấy nó vẫn còn nguyên giá trị, những câu hỏi đấy nó vẫn cần phải được trả lời.